Công nghệ bây giờ nó quá hiện đại nha anh em ha. Một con máy hàng laser nó có tốc độ hàng nhanh gấp 10 lần so với công nghệ cũ, thì anh em mình có nên đầu tư không anh em ha? Với tốc độ hàng làm việc nhanh gấp 10 lần, nhưng anh em mình sẽ có được mối hàng cực kỳ đẹp, và cũng như là anh em mình sẽ giảm được chi phí mà vận hành về sau, không cần phải vệ sinh lại luôn. Và những anh em nào mà đang có nhu cầu quan tâm về dòng máy này á, đến ngay với 3 chi nhánh bên mình nha. Máy móc Việt Nam Bình Tân nè, máy móc Việt Nam Thủ Đức, hoặc là điện máy EV